Như thế này thì anh hai chúng em thì cũng lại ca lên một câu hát là chúc rượu. Câu chúc rượu của người qua họ cũng rất là nhiều, em muốn là ghép cho nó ngắn ngắn một chút. Cái tình cảm thì nó rất mặn nồng. Uống với em ly rượu mà nồng, thắm mới gặp mà lần đầu, mới gặp mà lần đầu đã thấy mà đắm mà say. Hỡi chàng, chàng ơi, hỡi chàng, chàng ơi, mới gặp mà lần đầu đã thấy mà đắm say. Gặp nhau đây mời người mà sơi chén, sơi chén rượu đào, sơi chén rượu đào, sau kết tình anh em. Hỡi chàng, chàng ơi, hỡi chàng, chàng ơi, sơi chén rượu đào, sau kết tình anh em. Quá hay quá.